Góp ý thẳng thắn của Trấn Thành dành cho Pháo gây chú ý, nhìn cách cả nghìn chàng trai ngã vào lòng Hồng tỷ, cộng đồng mạng mới hiểu vì sao Ni Mukbang sang Trung lại được săn đón đến thế. Bị dân tình soi đủ đường, Sam phải lên tiếng trước tin đồn cấn bầu lần 2. Đương kim Hoa hậu Trái đất Việt Nam xịt keo cứu người tại họp báo, mặt tối phía sau hào quang của các cường quốc Hoa hậu. Góp ý thẳng thắn của Trấn Thành dành cho Pháo gây chú ý, MC Quốc dân muốn thấy một tiếng nổ từ Pháo. Khi vừa thông báo tham gia MC Say Hi, Pháo từng được xem là một trong những ứng viên đáng gờm. Xuất thân từ giới underground, cô sở hữu kỹ thuật rap tốt, ngoại hình cá tính dễ nhận diện, không chỉ giỏi về mặt chuyên môn, Pháo còn có khả năng tạo hit gần gũi với khán giả. Tiêu biểu là loạt ca khúc hàng chục triệu lượt xem như Một ngày chẳng nắng, 2 phút hơn, Sự nghiệp chướng. Tuy nhiên, sau 6 tập phát sóng, Pháo lại chưa thể hiện được nhiều như kỳ vọng, thậm chí có dấu hiệu tụt lại so với các thí sinh khác. Ở phần mở đầu tập 6, Trấn Thành thẳng thắn nhận xét: "Anh chưa thấy Pháo có cá tính như những bên ngoài của em, anh chưa thấy em đang sợ mất cái gì cả, vì nếu không có em xinh, Pháo vẫn sẽ nổi tiếng, vẫn đi làm, không phải lo lắng nhiều về kinh tế." Anh đang chờ tiếng nổ từ Pháo. Nhận định của MC Trấn Thành hút nhiều tranh luận, trong đó, phần lớn netizen đều đồng tình rằng Pháo đang quá an toàn trên hành trình Em Xinh Say Hi. Nhìn lại live stage 1, phần trình diễn Em Xinh Em Bring của Pháo không hẳn là tệ, dù tiết mục bị chấm điểm thấp, không nhận được đánh giá cao từ người hâm mộ. Nữ rapper vẫn để lại một đoạn rap khá bắt tai, chỉ có điều, phần rap quá ngắn, trong khi khả năng vũ đạo lại chưa đủ nổi bật so với các đồng đội. Cuối cùng, Pháo xếp hạng 14 trên 30. Một vị trí vừa đủ để cô nàng được các đội trưởng khác săn đón cho live stage 2, đến cả hai con tướng mạnh như Phương Mỹ Chi và 52 Hack, tin rằng Pháo vẫn còn tiềm năng chưa được khai phá hết. Nhìn cách cả nghìn chàng trai ngã vào lòng Hồng tỷ, cộng đồng mạng mới hiểu vì sao Ni Mukbang sang Trung lại được săn đón đến thế. Những ngày qua, truyền thông Trung Quốc được fan rúng động khi cơ quan chức năng bắt giữ một người đàn ông giả gái ở Nam Kinh, gọi là Hồng tỷ. Người này đã đội tóc dài, xây dựng hình tượng nữ để hẹn hò, giao lưu thân mật với khoảng 1691 chàng trai. Thậm chí, trong quá trình ở bên cạnh nhiều đàn ông, đối tượng được nhắc đến trong vụ việc còn quay lại video. Song, anh ta cũng có quy tắc riêng của mình, hoặc chỉ để duy trì cuộc sống, đó là khi là khách đến nhà chơi, những người đàn ông cũng phải tuân thủ phép lịch sự, không thể đi tay không. Theo cơ quan chức năng, Hồng tỷ tên thật là Giao, 38 tuổi, người tỉnh khác đến Nam Kinh sinh sống và làm việc. Hồng tỷ từng có gia đình nhưng vợ đã mất, con cái đang ở nước ngoài. Đối tượng khai nhận bản thân làm vậy chỉ vì cô đơn, muốn có người tâm sự. Với giao diện không hề nổi bật dù là nam hay nữ, thế nhưng Hồng tỷ lại thành công khiến cả nghìn chàng trai phải ngã vào lòng. Tưởng chừng như không liên quan nhưng từ đây không ít netizen đã gọi tên TikToker Ni Mukbang. Nhiều người đã hiểu vì sao khi ở Trung Quốc, nữ TikToker ồn ào này lại được nhiều chàng trai Trung theo đuổi đến vậy. Theo đó, Ni thường xuyên kể chuyện đi hẹn hò với nhiều anh chàng ngoại quốc. Cô bị lên án vì có dấu hiệu lợi dụng chuyện đi hẹn hò, gặp gỡ để được bao ăn uống và tặng quà. Dẫu vậy, cô vẫn được rất nhiều chàng trai Trung Quốc để ý và ngỏ lời làm quen. Qua đây, dân tình cho rằng một phần vì dân số Trung Quốc quá nhiều, kèm theo đó là tỷ lệ nam nhiều hơn nữ đã dẫn đến tình trạng này. Bị dân tình soi đủ đường, Sam phải lên tiếng trước tin đồn cấn bầu lần 2. Cách đây không lâu, một đoạn video ghi lại phản ứng của Sam khi bị hỏi chuyện mang thai đã nhanh chóng thu hút sự chú ý của cư dân mạng. Trong clip, nữ diễn viên không giấu được sự ngượng ngùng xen lẫn bối rối khi lên tiếng giải thích: "Trời ơi, làm gì có. Tôi thấy có một video mọi người vào bình luận quá trời nhưng tôi không thể nào giải thích hết. Thật sự hôm đó là tôi ăn no căng bụng thôi, chứ không có em bé nào ở trong bụng hết." Trước câu hỏi về dự định sinh thêm con trong tương lai, Sam thẳng thắn nhưng vẫn khéo léo chia sẻ: "Thật ra cũng có, nhưng mà chưa phải bây giờ." Câu trả lời chân thành, hài hước của nữ diễn viên khiến nhiều khán giả cảm thấy thích thú. Sau khi kết hôn và sinh con đầu lòng, Sam tạm rời xa các hoạt động nghệ thuật để tập trung cho cuộc sống gia đình. Tuy nhiên, mọi động thái mới của nữ diễn viên vẫn luôn nhận được sự quan tâm lớn từ khán giả, nhất là khi mạng xã hội bất ngờ rộ lên nghi vấn Sam đang mang thai lần 2. Sam là người khá kín tiếng trong chuyện đời tư, nhất là sau khi bước vào giai đoạn làm vợ, làm mẹ. Trong lần đầu mang thai, cô đã lựa chọn giữ kín thông tin trong suốt thời gian dài. Chỉ đến khi bước sang tháng thứ 6, Sam mới chính thức công bố tin vui bằng cách chia sẻ hình ảnh tấm phiếu siêu âm kèm lời nhắn xúc động: "Sinh nhật năm nay có món quà quý giá nhất trên đời." Đương kim Hoa hậu Trái đất Việt Nam xịt keo cứu người tại họp báo, vừa mất suất thi quốc tế vừa bị tạt gáo nước lạnh khi nghe ban tổ chức nói muốn Thiên Hương làm Hoa hậu. Màn xử lý truyền thông đi thẳng vào lòng đất của Miss Earth Việt Nam. Nếu mà thực sự anh người can thiệp, anh sẽ chọn Thiên Hương làm Hoa hậu. Gì vậy? Chỉ trong tầm 1 tháng gần đây, showbiz Việt có hàng loạt Hoa hậu, Á hậu mới toanh. Trong số đó, tân Hoa hậu Trái đất Việt Nam Trâm Anh vướng tranh cãi dữ dội vì phần thi ứng xử nhạt nhòa như học thuộc bài nhưng lại đăng quang. Thậm chí, nhiều khán giả còn so sánh phần thể hiện của Trâm Anh so với Á hậu một Thiên Hương và để lại nhiều bình luận mỉa mai, trái chiều cho rằng ban tổ chức cuộc thi đã can thiệp vào kết quả. Trong họp báo mới nhất, ông Duy Khánh, đại diện ban tổ chức tân Hoa hậu Trái đất Việt Nam, đã lên tiếng về thông tin bán ngôi vị và những nghi vấn xoay quanh kết quả. Thế nhưng, câu trả lời của ông đã không xoa dịu được dư luận mà ngược lại còn tạo nên một cuộc tranh cãi dữ dội và gay gắt hơn. Cụ thể, người đại diện này nói: "Nếu có can thiệp thì tôi sẽ chọn Thiên Hương làm Hoa hậu." Tất cả điểm trong đêm thi chung kết do ban giám khảo đưa ra và mỗi giám khảo có cho mình ý kiến khác nhau để chọn ra Hoa hậu đăng quang, và tôi là ban tổ chức hoàn toàn không can thiệp vào quyết định đó. Tôi chỉ can thiệp vào quyết định ai sẽ là người thi quốc tế. Phát ngôn này lập tức tạo nên một làn sóng phẫn nộ dữ dội trên mạng xã hội. Bởi lẽ, trong khoảnh khắc người vừa đội vương miện, tân Hoa hậu Ngô Thị Trâm Anh
còn đang hiện diện ngay bên cạnh, thì câu khẳng định tôi sẽ chọn người khác nếu có quyền can thiệp chẳng khác nào một gáo nước lạnh dội thẳng vào danh hiệu và uy tín của cô. Lời nói này không chỉ gây bối rối cho cả khán phòng mà còn khiến biểu cảm của tân hoa hậu Trâm Anh nhanh chóng lọt vào ống kính. Cô lộ rõ nét mặt gượng gạo, sượng chân, khó che giấu cảm xúc trước một tuyên bố công khai không thừa nhận chiến thắng của chính mình. Điều này khiến công chúng đặt ra câu hỏi lớn về sự tôn trọng mà ban tổ chức dành cho người đăng quang và sự chuyên nghiệp trong khâu truyền thông. Không chỉ dừng lại ở phát ngôn muốn Thiên Hương làm hoa hậu, trong suốt buổi họp báo, dù ngồi cạnh hoa hậu Trâm Anh, đại diện ban tổ chức lại liên tục đề cao, ca ngợi thành tích và tiềm năng của Á hậu một Thiên Hương. Điều này khiến nhiều người cảm thấy Trâm Anh đang bị làm lu mờ ngay trong chính buổi họp báo của cuộc thi mà cô là người chiến thắng. Đại diện Hoa hậu Trái đất Việt Nam nói về lựa chọn đại diện đi thi quốc tế. Khi lựa chọn thí sinh đại diện Việt Nam thi Miss Earth, chúng tôi nghĩ đến Thiên Hương. Tuy nhiên theo quy định cuộc thi quốc tế, thí sinh chỉ giới hạn độ tuổi từ 18 đến 28, nên hơi tiếc nuối cho Thiên Hương khi lỡ mất cơ hội này. Và tiếp tục, nhắc đến kinh nghiệm thì ai cũng nhắc Thiên Hương. Tôi và ban tổ chức rất hài lòng với Thiên Hương thể hiện ở Miss Earth Việt Nam. Việc không thi Miss Earth chưa phải là hết cơ hội với Thiên Hương mà trong năm 2026 sẽ có một cuộc thi tầm cỡ phù hợp với Thiên Hương. Tôi cũng kỳ vọng trong năm 2026, Trâm Anh sẽ là đại diện thi Miss Earth. Những lời lẽ ca ngợi Thiên Hương một cách công khai và liên tục, cùng với việc hứa hẹn cơ hội cho Thiên Hương trong tương lai, đã tạo nên một hình ảnh đầy mâu thuẫn. Điều này không chỉ khiến khán giả hoang mang về tiêu chí lựa chọn hoa hậu mà còn khiến họ cảm thấy ban tổ chức đang thiếu đi sự tinh tế và chuyên nghiệp khi đối xử với người đăng quang. Công chúng mong đợi ban tổ chức bảo vệ hình ảnh tân hoa hậu Trâm Anh, nhưng thay vào đó, phát ngôn nếu có can thiệp, tôi sẽ chọn Thiên Hương làm hoa hậu lại gây sốc. Câu nói này không chỉ thiếu tinh tế mà còn bị xem là vô duyên, một lần nữa đẩy Trâm Anh vào tâm bão chỉ trích. Đây không chỉ là quan điểm cá nhân mà còn phản ánh cách xử lý truyền thông kém chuyên nghiệp. Thay vì xoa dịu dư luận, câu trả lời ấy vô tình khiến khán giả hoài nghi về sự thống nhất nội bộ và tính minh bạch trong việc lựa chọn người đăng quang. Mặt tối phía sau hào quang của các cường quốc hoa hậu, trẻ em vào trại huấn luyện từ 8-9 tuổi để tập luyện catwalk ứng xử. Đa phần thí sinh xuất thân khu ổ chuột, thi hoa hậu là con đường duy nhất để đổi đời. Trong khi thế giới ca ngợi Venezuela và Philippines là cường quốc hoa hậu khi thống trị các cuộc thi sắc đẹp quốc tế, ít ai biết phía sau ánh đèn sân khấu là cả một hệ thống huấn luyện tàn khốc. Không hiếm chuyện trẻ em từ 8 đến 9 tuổi, thậm chí chỉ 4-5 tuổi đã được đưa vào trại huấn luyện catwalk ứng xử, nơi mục tiêu không chỉ là sắc đẹp mà còn là thoát khổ, đổi đời. Venezuela, xưởng đúc hoa hậu và con đường thoát nghèo. Theo BBC, tại các trường hoa hậu vùng ngoại ô Caracas, các em nhỏ từ 4 đến 11 tuổi, thậm chí 5, đã bắt đầu tập luyện catwalk, giữ thăng bằng trên giày cao gót, học cách cầm ly rượu và nói năng thuyết phục. Các lớp học bao gồm luyện dáng, trang điểm, kỹ năng giao tiếp, chuẩn bị cho một quá trình tuyển chọn khốc liệt kéo dài nhiều năm. Trong bối cảnh Venezuela đối mặt tình trạng siêu lạm phát, hơn 28% một tháng và mức lương cơ bản chỉ khoảng 2,4 đô la Mỹ một ngày, gia đình lao động nghèo xem việc đi thi hoa hậu như con đường thoát nghèo duy nhất. Họ sẵn sàng đầu tư vào thẩm mỹ, phẫu thuật, đào tạo chuyên sâu với hy vọng đưa con lên sân khấu quốc tế, từ đó đạt danh tiếng, cơ hội tài trợ và đổi đời. Tuy nhiên, mặt trái của sức ép này rất nghiêm trọng. Theo Cornell Diploma, nhiều bé gái trở thành bị thương mại hóa, nơi quyền lực đám giàu, quan chức lợi dụng để tiếp cận các cô bé, một hình thức bóc lột trá hình. Những scandal liên quan Osman Sousa, hoàng tử sắc đẹp Venezuela, bị cáo buộc môi giới quan hệ, thậm chí mời bé gái làm bạn tình các quan chức tham nhũng đã hé lộ nửa tối của ngành công nghiệp đen tối này. Philippines, cuộc đua catwalk, áp lực và bóng đèn lòng người. Tại Philippines, pageants gần như là môn thể thao quốc dân, mọi thị trấn, barangay đều tổ chức thi hoa hậu hàng năm, tạo nên văn hóa nơi sắc đẹp trở thành hy vọng thoát nghèo. Các cô gái từ 8 đến 12 tuổi được huấn luyện ở các beauty bootcamp như Asis và Queens, Cagandahang Flores, thường xuyên qua bootcamp từ 6 tháng đến vài năm trước khi bước chân vào sân chơi quốc gia. Chương trình bao gồm tập bước đi trên giày cao gót, giữ phong thái, trả lời phỏng vấn, luyện hình thể và thậm chí trình diễn bikini, điều khiến dư luận băn khoăn về sự tình dục hóa trẻ em và ảnh hưởng tiêu cực đến tâm lý. Một khảo sát từ Guardian cho thấy nhiều gia đình lao động nghèo ở Mỹ cũng gửi con đi thi trang điểm từ sớm với mục tiêu cải thiện bước chân xã hội. Tại Philippines, điều này càng trầm trọng khi pageants trở thành lối thoát thu nhập. Phóng viên CNA và nguồn Rappler cũng cho biết nhiều thí sinh từ vùng sâu vùng xa phải bán hết tài sản, vay nợ, thậm chí chịu những trò đồi bại từ nhà tài trợ để có cơ hội tiến xa. Một số thí sinh từng phản ánh việc các nhà tài trợ ép quan hệ tình dục để cùng đi thi được chú ý. Dù nhiều người chọn giữ im lặng vì sợ mất hết cơ hội, nhưng nỗi sợ hãi đang âm ỉ trong lòng nhiều cô gái trẻ. Những hậu quả nghiêm trọng. 1. Tình dục hóa và áp lực tâm lý. Thiếu nhi bị bắt ép mặc trang phục người lớn, đứng trước ống kính bước đi quyến rũ, điều này gây ảnh hưởng lâu dài tới nhận thức cơ thể và giá trị bản thân. 2. Bóc lột và quyền lực thao túng. Quan hệ giữa ban tổ chức, tài trợ và các cô gái trẻ bị bóp méo, biến họ thành món đồ. Sử dụng hiệp lực của quyền lực và danh tiếng để kiểm soát, khiến nhiều cô gái trở thành nạn nhân âm thầm. 3. Mất cân bằng giá trị đạo đức. Phụ huynh tin tưởng con đường này vốn chỉ giúp thoát nghèo, nhưng thực tế là một vòng xoáy bóc lột, góp phần tạo nên những góc khuất thiếu đạo đức. Nhiều cô gái sau pageants phải trả giá bằng tuổi thơ và tâm hồn bị tổn thương.